Suzuki. Thấy không? Trời ơi, này phân lô rồi sao mà có mấy cái trụ bê tông cái giữa ruộng kìa. Đám này bụi không? Chín vậy nó khô luôn, chín. Trời ơi. Đi lại đây, cho vào lộn. Wow, sao đi theo nó bụi quá. Đúng như đi gò cao này là chắc ăn. Quá bụi. Theo nó đi theo nó lát bụi không rồi là xỉu luôn. Ừ. Đi theo nó lát hết bụi đã luôn. Điện thoại Samsung. Samsung A8. Dạ hả? A20 chứ. Có hết hả? Vậy hả? 100 ít đó chứ. Dữ vậy hả? Xa 100. Nào lớp mấy rồi? Nhà cậu gần đây không? Nhà gần đây không? Dạ. Ở đâu lận? Đó. Cái nhà đỏ đỏ đó hả? Không. Là ở sau cái chỗ mấy cái nhà mà Ở đó là ngay thị trấn rồi mà. Là ở sau mấy cái mà chưa lót kiểu như tông là đó là ở sau đó là nhà con. À. Nào lớp mấy rồi? Cậu học lớp mấy rồi? Lớp 6. Đi đây coi bắt cát hả? Dạ. Dạ coi bắt cát hả? Bắt xuống cạnh bắt chuột đi. Bắt chuột hả? Thôi cậu bé hôm nay chứ không có đi học. Nghỉ học đã luôn ha. Wow. Trời ơi bụi kìa. Lá nó khô queo rồi. Cây lúa nó khô mà bụi không. Điều quá. Mình đang di chuyển ra bờ lộ đứng các bạn. Đây cái hướng đi về Mỹ Xuyên, thị trấn Mỹ Xuyên, cách khoảng cây mấy số. Hướng này nắng đẹp hơn. Đó, nãy ngồi nói chuyện với cái cậu nhỏ ngồi trên, nãy mình đứng trên cái gò đó. Bé rất là dễ thương. Cái Isiki này thấy không có đầu hút bụi là thấy nghe dở rồi. Tài xế bụi không. Kìa các bạn thấy bụi nó bay. Quá nắng, quá bụi. Trời ơi, cái này chỗ bê tông. Đây có cây đào này các bạn.
Đó, nguyên hàng trụ nữa. Bên đây trụ nữa nè. Đấy. Cắt cám ruộng mà phân lô mà giống như nền nhà thì ngang chắc 6 mét nữa. Quay cho bạn xem Isaki HC80B ở Sóc Trăng, đất Thanh, khu này đất Thanh, khu mà mấy bên Ngã Năm mình thì đất dây nó nhiều, vườn Ngã Năm, anh chị này đó, làm 3 vụ, nó kéo nó ra. Mấy cái chú bò rồi thả ra đi gầm cỏ. Như qua ăn lúa. Dưới nó là dạng ra nó tụt cột bừa lên kìa. Kéo quanh lên cái là hết rồi. Chào tạm biệt các bạn luôn nha. Giờ này 4 giờ chiều chắc cũng nghỉ luôn đó. Mà mấy cái trụ bê tông này là phân lô bán nền hả?
máy kéo nè, mấy chú máy kéo nè. Đang ở huyện Cái Sách. Cái máy này thì là ở Hậu Giang. Cái Sách đi qua Hậu Giang mà cái chỗ gần Kinh Cùng đó, còn huyện Vị Thủy á, gần. Đang cầm lô rồi bán nền nè. Anh này đạp ra nhìn cắt luôn, không ai cắt tay, mới bỏ luôn. Trời ơi, trời ơi, qua luôn, tưởng đừng cái nóng đó. Bị cái gì ngay trong cái chuyển hướng á. Bị gì đó. Chắc này cắt luôn. Rồi lưới anh bỏ. Dạ chào hết mấy anh em mấy chú luôn nha. Rồi cảm ơn rất là nhiều. Hôm sau hy vọng có dịp gặp lại. Cái chuyện hướng nó bị gì mà thấy ông lắc qua lắc lại nó khó vậy? À bị dính nè. Trời ơi. Dây cu ro gì mà quá trời luôn rồi trời. Rồi. Rồi, bye bye hết nha. Rồi chào tạm biệt nha, cảm ơn rất là nhiều. Chơi. Tạm biệt khó khăn luôn. Rồi thấy kéo nó chạy ra nè. Cái độ này cao quá lên đâu có được. Rồi thấy kéo nó chạy. Xe của tôi nè. 82 nè các bạn. Đó. Rồi nè. Rồi thấy kéo nó chạy lại. Nó có gì ở đây luôn các bạn. Mấy cái lúa nè, coi luôn đi. Mấy cái lúa chạy lên này, nó nổi một trời, nó cắt lên mấy cái lúa lên nữa. Có đây nè kìa, đẩy phụ kìa. Cái đường này cái hướng đó là đi ra ngã ba Trà Tim, khoảng 3 cây. Chạy quẹo xuống dưới kia.
kéo bánh xích ở đầu kéo nó cắt luôn. Trời ơi nó hú má ơi. Trời ơi khói kìa. Đây còn biệt thự người ta. Đây cái biệt thự. Thấy không?